chúc cho tụi em ăn mau trong lớn, vui vẻ hạnh phúc với lại gặp nhiều may mắn. Chúc mọi người có một hành trình tuyệt vời. Chúc chúc mọi người năm mới cải thiện nhan sắc một tí. Chúc mọi người về nhà tỉnh táo hơn. Nửa năm cô đi dạy còn lại thành công. Tiên A học tốt, đừng có bài quá. Chúc mấy đứa dọn nhà vui vẻ sạch sẽ nha. Chúc mọi người năm mới làm ăn phát đạt. Chúc mấy đứa về nhà ăn no ngủ kỹ nha, đừng có đi trễ nữa nha. Chúc mọi người năm mới vui vẻ, ăn no ngủ kỹ.